Chào tất cả các bạn. Báo đốm và hổ, con nào thực sự có lực cắn mạnh hơn? Mình sẽ trả lời câu hỏi này cũng như sẽ giải đáp những thắc mắc về lực cắn của các loài trong họ nhà mèo trong video ngày hôm nay. Con mèo lớn nào có cú cắn mạnh nhất? Biên tập viên Sarah McPherson của Mục Động vật Hoang dã đài BBC trả lời câu hỏi này như sau. Báo đốm có cú cắn mạnh hơn bất kỳ loài mèo lớn nào xét theo tỷ lệ kích thước của nó. Nghiên cứu của Adam Houston Rose và các đồng nghiệp tại Đại học Nam Carolina, họ đã so sánh lực cắn của 9 loài mèo lớn khác nhau, cho thấy lực cắn của báo đốm chỉ mạnh bằng 3/4 lực cắn của hổ. Tuy nhiên, do con báo đốm nhỏ hơn đáng kể, khối lượng cơ thể của cá thể trong nghiên cứu chỉ bằng một nửa của con hổ. Có thể nói một cách tương đối rằng vết cắn của chúng mạnh hơn. Adam nói thêm, nếu phải lựa chọn, bạn sẽ muốn bị cắn bởi một con báo đốm chứ không phải sư tử hay hổ. Nhưng nếu tính theo tỷ lệ kích thước, báo đốm có một cú cắn mạnh hơn. Sức mạnh cú cắn của báo đốm Mỹ là do sự sắp xếp của các cơ hàm của nó tính theo trọng lượng, mạnh hơn một chút so với những loài họ mèo khác. Ngoài ra, cũng liên quan đến trọng lượng, hàm của nó ngắn hơn một chút. Điều này làm tăng đòn bẩy cho việc cắn. Hai thay đổi này, mặc dù nhỏ, kết hợp với nhau cung cấp cho báo đốm lực cắn mạnh nhất theo tỷ lệ kích thước. Thật vậy, một con báo đốm có thể cắn thẳng qua hộp sọ của con mồi và dễ dàng xuyên thủng lớp da dày của một con cá sấu cai mang. Lực cắn của báo đốm là 1.500 size, khoảng 680 kg, và của hổ là khoảng 1.000 size, khoảng 454 kg. Nhưng lực cắn của hổ vẫn mạnh hơn vì hổ to lớn hơn gấp đôi báo đốm. Hàm của nó theo đó lớn hơn, răng nanh lớn hơn, nên diện tích tiếp xúc với bề mặt bị cắn cũng lớn hơn. Ví dụ, răng nanh của báo đốm chỉ có diện tích tiếp xúc là 1 cm vuông, nhưng răng nanh của hổ có diện tích lên đến 2 cm vuông, thì cuối cùng hổ vẫn cắn mạnh hơn báo đốm. Tương tự như vậy, nếu lực cắn của hà mã chỉ đạt 1.000 size, thì cú cắn của nó vẫn uy lực hơn nhiều so với của hổ, vì diện tích bề mặt mà nó cắn là lớn hơn nhiều. Báo đốm được coi là loài thích nhai xương nhất trong số tất cả các loài họ mèo, và không có gì đáng ngạc nhiên khi sở thích ăn uống là một trong những yếu tố ảnh hưởng lớn nhất buộc một sinh vật phát triển một số đặc điểm nhất định, đặc biệt là ở vùng sọ mặt, nơi tạo ra chế độ ăn uống nói trên. Lực cắn của báo đốm Mỹ là khoảng 1.500 size, nhưng đừng coi đó là một giá trị cố định, vì mỗi con báo đốm sẽ có giá trị lực cắn khác nhau phụ thuộc rất nhiều yếu tố, ví dụ là con đực hay cái, kích cỡ to hay nhỏ. Vậy tại sao báo đốm lại sở hữu một cú cắn mạnh như vậy so với kích thước cơ thể? Trước hết, các loài họ mèo chủ yếu săn con mồi lớn sẽ có các sợi cơ để nhai dài hơn, và sự phù hợp của các sợi này với cơ hàm cũng là vấn đề quan trọng. Hiện nay, như nhiều nghiên cứu đã công bố, sự khác biệt giữa các đặc điểm đặc tính của con mồi như độ cứng, độ dai và độ chắc ảnh hưởng trực tiếp đến sự biến đổi giữa các loài về cơ khép hàm, nơi cần một khối lượng lớn hơn nhóm cơ để nhai loại thực phẩm cứng so với khi nhai thực phẩm mềm. Vì vậy, một cách tự nhiên, báo đốm sẽ tạo ra nhiều khối lượng hơn trong khu vực cơ hàm. Nó phải làm vậy bởi vì sự sống còn của chính nó. Trái với suy nghĩ của nhiều người, báo đốm không phải lúc nào cũng có xu hướng cắn sọ. Chúng cắn vào gáy và làm gãy cột sống, khá giống với hổ. Chúng cũng có xu hướng bóp nát vùng cột sống phía sau đốt sống đầu tiên. Để di chuyển con mồi dễ dàng và hiệu quả, chúng sẽ cắn vào cổ họng, hộp sọ và xương hàm quấn quanh gáy. Đây là một yếu tố quan trọng, bởi vì con mồi càng lớn, các cơ này càng phải căng ra lâu hơn và đồng thời giữ được sức mạnh. Vì vậy, một con mồi lớn hơn sẽ đòi hỏi độ mỡ hàm lớn hơn. Điều này một lần nữa đòi hỏi một cơ bắp mạnh hơn so với loài họ mèo khác, chủ yếu cắn vào mặt dưới của cổ họng. Và đây chính là lý do tại sao sư tử có xu hướng có lực cắn yếu hơn hổ và báo đốm khi xét đến tỷ lệ kích thước cơ thể. Việc có cơ hàm rắn chắc, phồng lên, nổi bật dẫn đến khuôn mặt đầy đặn và tròn trịa hơn của báo đốm Mỹ. Ngoài ra còn một yếu tố khác quyết định đến giá trị lực cắn. Có người từng cho rằng cơ hàm mạnh, yếu chỉ được quyết định bởi đặc tính của con mồi, chứ không phải kích thước cơ thể con vật tạo ra lực cắn. Nhưng sau đó tuyên bố này đã bị bác bỏ. Đặc tính của con mồi là một trong những lý do, nhưng khối lượng cơ thể con vật thực hiện vết cắn vẫn đóng một vai trò quan trọng. Và đây chính là lý do tại sao một con sư tử đực nặng 200 kg vẫn sẽ có lực cắn lớn hơn so với một con báo đốm đực nặng 100 kg.
vì sư tử vẫn to lớn hơn rất nhiều so với con báo. Nhưng khi bạn xem xét lực cắn này tương ứng với tỷ lệ cơ thể thì con sư tử chỉ đáng xách dép cho báo đốm. Vì vậy, dù thế nào đi nữa, một con báo đốm sẽ không thể hạ gục một con sư tử đực hoặc một con hổ Bengal đực dù nó có lực cắn rất mạnh đi nữa, trừ khi bạn xét chúng khi ở cùng kích thước. Dù sao, theo giải phẫu cơ bắp, báo đốm và hổ có cơ hàm dưới và cơ đóng hàm cực kỳ lớn và mạnh mẽ so với khối lượng cơ thể. Để kết luận và tóm tắt lại thì kết quả đo đạc về lực cắn giữa 9 loài họ mèo cho thấy rõ ràng rằng những loài họ mèo có cơ bắp nặng và hộp sọ lớn hơn, cũng như thích săn con mồi lớn và có lớp da cứng như hổ và báo đốm Mỹ, sẽ thích nghi về mặt sinh học để tạo ra lực cắn tương đối cao hơn. Đáng ngạc nhiên là khả năng nhai mua mềm ở hổ thậm chí còn cao hơn cả báo đốm, kể cả khi so với kích thước cơ thể. Tuy nhiên, sự kết hợp vững chắc giữa lực cắn PCSA và đòn bẩy hàm chính là thứ mang lại cho báo đốm Mỹ một lực cắn tổng thể tốt hơn khi xét đến kích thước cơ thể chúng. Tóm lại, bản chất giải phẫu cơ hàm, đặc tính loại con mồi thường săn, cũng như phương pháp giết mồi ưa thích là các nguyên nhân giải thích lý do tại sao báo đốm Mỹ có cú cắn mạnh mẽ đến như vậy. Không cần phải nói, báo đốm Mỹ có một lực cắn vượt trội so với trọng lượng cơ thể của nó. Một kẻ săn mồi thực sự đáng gờm. Vì sao cú cắn của hổ hiệu quả hơn so với sư tử? Mặc dù cả hai loài sở hữu giá trị lực cắn khá tương đồng, nhưng kết cấu hàm của hổ và sư tử có đôi chút khác biệt và giá trị lực cắn sẽ mạnh yếu khác nhau tùy vào vị trí của loại răng. Sư tử có răng nanh dài khoảng 8 cm và kết cấu hàm chịu áp lực nặng, có lực cắn khoảng 1000 size, tức 454 kg. Sư tử có răng cửa và răng hàm phát triển tốt hơn, do đó lực cắn ở răng hàm mạnh hơn. Hổ thì có miệng rộng với răng nanh dài khoảng 9 cm, cũng có lực cắn khoảng 1000 size như sư tử, nhưng đỉnh sagittal lớn hơn trên đỉnh hộp sọ, khiến nó có lực cắn mạnh hơn ở răng nanh. Vì vậy, rõ ràng với kích thước răng nanh to và dài hơn, cũng như lực cắn lớn hơn tại răng nanh, nên cú cắn của hổ hiệu quả hơn so với sư tử trong việc giết con mồi. Nhờ đó, hổ vẫn có thể giết được những con cá sấu khá lớn, trong khi sư tử chỉ giết được cá sấu nhỏ mà thôi. Nhân tiện thì mình sẽ liệt kê một vài lực cắn của những con thú săn mồi đáng chú ý khác. Lực cắn của linh cẩu đốm đạt khoảng 1000 đến 1100 size. Lực cắn của báo hoa mai thì đạt khoảng 700 đến 785 size. Lực cắn của báo sư tử đạt khoảng 400 đến 700 size. Lực cắn của báo guepard đạt khoảng 400 đến 500 size. Và như mình đã nói, lực cắn của mỗi cá thể sẽ biến thiên theo giới tính, tình trạng sức khỏe, tuổi tác, cân nặng của mỗi con. Một con đực lớn có thể có lực cắn gấp đôi một con cái nhỏ, hoặc một con đực chưa trưởng thành là điều hoàn toàn bình thường. Vì sao lực cắn của các loài họ mèo hay thay đổi theo các nguồn thông tin khác nhau trên Internet? Lực cắn của mỗi loài được đánh giá bằng lực cắn đo được trên thực tế. Ngoài ra là lý thuyết về mức độ mạnh của cơ hàm. Một yếu tố nữa là chúng cần tạo ra lực cắn mạnh đến đâu cho mỗi cách giết con mồi. Báo đốm thường cắn xuyên qua hộp sọ, trong khi hổ có xu hướng siết cổ bằng vết cắn vào cổ họng. Một số người cho rằng để chọc thủng hộp sọ bạn cần nhiều hơn về sức mạnh. Nhìn vào đặc điểm sinh lý mỗi loài cũng có thể đưa ra một số gợi ý về sức mạnh cú cắn của chúng với các loài khác. Tuy nhiên, việc đo lường vết cắn cũng có thể gây tranh cãi bởi các lý do sau. Làm thế nào chúng ta có thể chắc chắn rằng một con vật đang cắn ở mức tối đa trong khi đo? Vì bạn không thể ép buộc chúng cắn theo cách bạn muốn. Ngay cả khi đo lực cắn được thực hiện trên con mồi, liệu con vật có cắn ở áp lực tối đa nếu không cần thiết không? Vì mọi loài đều có xu hướng cố gắng tiết kiệm năng lượng nếu có thể. Lực cắn có sự biến thiên giữa các cá thể trong loài, ví dụ giới tính, độ tuổi, thể trạng, cân nặng của mỗi con. Vì vậy, việc đánh giá lực cắn là sự kết hợp giữa đo lường và phỏng đoán, thường được thực hiện bởi những người rất hiểu biết và có trình độ. Video phân tích về lực cắn của các loài họ nhà mèo sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn vì đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.